Thấy ngon nào rồi đây. Sau đó là cô chấm miếng này ha, đừng cho tôi phở. Và thế là cô hút từ miếng nước lèo coi. Rồi mình thấy nó ngọt xương nó như thế nào ha. Dạ. Rồi chấm ngoài. Mọi người bắt đầu buổi sáng như thế nào? Còn Quỳnh thì Quỳnh chọn ăn phở, một món ăn rất là quen thuộc của người Việt Nam. Thì hiện tại Quỳnh đang có mặt tại quán phở của một cô chú lớn tuổi và cô chú đã bán được hơn 30 năm. Thì quán phở của cô chú không có bản hiệu hay là một tên riêng gì cả, nhưng mà mọi người thì thường gọi là quán phở ông già đầu bạc. Thì cùng mời mọi người đi theo Quỳnh để thưởng thức món phở này nhé. Mà trước tiên chúng ta bắt đầu thì các bạn nhớ like và subscribe cho kênh. Hello. Welcome to this week's episode. We've got a store 30 years. No name. This place doesn't even have a Google listing. You think in 2023, how on earth do you do business? How do people even find you? But it doesn't matter because this place is packed. The locals refer to it as the old man with grey hair pho because the owner, Mr. Hung, is the old man with grey hair. When you hear people talk about Vietnamese street food, this is it. This is the real deal. And the first thing that greets you is this colourful cart out the front and honest faces. Husband and wife team, Uncle Hung, who runs the front of house, and Aunty Ni in the kitchen behind the cart. Two larger-than-life characters who define this store and a big reason why the locals keep coming back, because of them. And they have an amazing story which I'll share towards the end of this video, so make sure to stick around for that. I was grabbing some nui from this little store across from our hotel. Geez, that is intense flavour. They say these no-name stores are actually better than the establishments. Yeah. And I've featured many pho restaurants on this channel, proper sit-down restaurants, but there's a subclass in Vietnam called Quán Không Tên or Quán Lề Đường, which are usually much smaller street-style vendors they don't even have a name, no fixed address, but they're regarded to have the best Vietnamese food. Lúc nãy bà nội nhìn con không ra, đứa nào đấy? Không nhận con hả? Last weekend, I was down at a wedding in Sydney, ran into my 90-year-old grandma Kim. She said to me, Quán Không Tên mới là ngon, meaning the stalls with no name have the best food. And you ask anyone who knows anything about Vietnamese food in Vietnam, they'll tell you the same. Another example, on the plane to Vietnam last year, instead of being seated next to my BFF, they stuffed up and I sat next to this girl.
and we struck up a conversation. I asked her, where's your favorite pho in Ho Chi Minh City? She said, I don't know, because it doesn't have a name. I just know how to get there. Cho anh hỏi em á, phở ở Sài Gòn em thấy quán nào ngon nhất? Nếu mà là ngon á thì em không có refer những cái quán lớn như vậy, em chỉ thích ăn những cái quán mà nó không tên thôi, nó bình dân, nó có tên rất là bình thường. And I think the real reason why the locals support these small establishments is the food is cooked with love. The owners are usually the owner-operators, so you get that personal touch, which is the case here. Cô cho con một tô thập cẩm nha. Con ăn nước trong. Rồi. Dạ. Như cô mình cho tương đen tương đỏ lên nha cô. Trộn đều cái hỗn hợp này lên ha. Dạ vâng. Chú con nghe nói là tương đen là nhà tự làm đúng không chú? Không, cái này là muối cộm mà già, nhưng mà gọi là tiểu thủ công nghiệp là nhà làm cực ngon. Dạ vâng. Rồi. Nhưng mà con nghe nói là nước phở của mình là cái này là chỉ để chấm thôi, đúng rồi. chứ đừng có để vô nước phở. Đúng rồi, tại vì sao nước phở của mình nó ngọt bằng xương. Dạ vâng. Và cái này nó ngọt là giống như là để mình chấm, giống như thay vì mình ăn bò bí á, thì mình có cái tương gì đúng không, thì mình chấm. Rồi đây cô. Bây giờ cô có thể hai cô quậy lên, cô thử nếm trước, sống cũng ngon, cô quậy đều lên đi cô. Quậy đều lên. Rồi cô cứ nếm thử trước đi, nếm sống cũng ngon nữa. Đây tái viên. Rồi cô cứ nếm thử sống trước đi cô. Thì mình đã có một chén nước chấm ở đây nha. Mình đã làm một chén nước chấm rồi. Thơm. Hai trứng thôi mà hai trứng không qua là chín. Sợi phở rất là mềm nha mọi người. Ăn thử một miếng bò viên nè. Ngon. Nước dùng thì ngọt thanh, rất là cái vị nó rất là đơn giản nhưng mà ăn rất là cuốn. Cái này thì là mình đừng nên cho chanh vào, tại vì nước súp này rất là vừa ăn rồi. Nặng đồ ít bánh. Dạ không? Tô này 60 gì đặc biệt chứ mình không thấy mấy bạn quay mình tăng giá lên là dạ. Đúng là cái tô này tô thập cẩm là 4 món là 60, và tô này là 2 món chỉ có 45, chứ mình không thấy mấy bạn quay mà mình tăng giá cái tô này. Tự nhiên là mình nói tô này 60 thì mấy bạn cũng đâu nói như mình, nhưng mà mình không làm vậy, mình cứ làm theo đúng trình tự mình làm, thành ra là quán mình đó. Nước ngoài, nước trong, nước bột kỳ vô, anh cứ kêu bình thường là 45, mà anh kêu tùm lum là 60. Giải thích là gì, mình không có nhìn mặt mà mình đặt tên. Có sang mấy, bạn có đi xe 4 vòng tròn, 5 vòng tròn thì cũng là 45 ngàn. Sao chơi kỳ vậy mập? Trời ơi, cách kêu sống nói mập. You know how when you meet someone, you can tell within the first few seconds whether you like them or not. Auntie and uncle fell in love with them. They're like your favorite aunties and uncles. And they have an amazing story which I want to share with you. And even though the store was busy, Auntie still made an effort to come over and have a chat with the team. The story she shared and just the way she talked, it was mesmerizing. Unfortunately, part of it, the audio was trash. So I find myself here about to retell this story, and it goes like this.
So even though the store is known as the old man with the grey hair, the actual star of the show is Aunty Ni, who started off originally with her mother selling pho. And it was until she got married to Uncle that they moved to this location. And Uncle was originally an office worker. He didn't know anything about hospitality, would come down every now and then to help out, wait on tables, bring up bowls, clean and serve customers. And he didn't like it at first. But as hospitality does to you, he started to like it, quit his job, and started to help full time. I think the sweetest part of this entire video is just watching the way Aunty and Uncle work together as a team. 30 years together, husband and wife. That's an amazing story on its own. But Uncle, if you paid attention, there's a certain way he dresses. And it's no different from the way my uncles dress. Business shirt, ironed, pants, shoes. Even though he's left the office decades ago, that habit hasn't changed. Just to round out today's video, I just want to thank Aunty and Uncle Cô Chú for allowing the team to film at the store and for sharing this amazing story about this pho restaurant. My name's Leighton. If you have any questions or comment, please drop them below. I'll see you in my next video.